Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 10 đầu tháng. Em cập nhật tình hình cái cây lan hồ điệp này. Em mới hôm qua là em mới nó bị thối nhũn á, em bóc hết những cái phần thối ra. Sau đó em nhỏ cồn 90 độ vào, em để cho khô từ hôm qua tới giờ. Em sẽ cập nhật tình hình cái chậu lan này và em chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn cách chăm sóc cái cây lan này. Khi nào mà nó đẹp em sẽ đăng video. Hôm nay là ngày 22 tháng 11, tức là sau 1 tháng 20 ngày từ lúc em chia sẻ, từ lúc em làm video em chăm sóc cái cây này, thì đến hôm nay là 1 tháng 20 ngày. Cây nó phát triển rất là tốt. Cô chú anh chị thấy nó ra được thêm 2 lá, lá này và lá này. Tức là cây nó đã phục hồi rất là nhanh. Và cái loại phân này á rất là thích hợp khi mình phục hồi cây lan yếu, cây lan nó suy nhược. Mọi người có thể thấy nhá. Đây là những cái chỗ mà em nhỏ nó bị thối nhũn đấy mọi người, mà em chữa khỏi và nó vẫn tiếp tục lên bình thường. Điều đó đã chứng minh là khi cây lan bị thối nhũn á, mọi người hãy nhỏ cồn vào và mình sẽ bắt đầu là mình để cho nó khô hẳn hoàn toàn nhá. Khô hẳn hoàn toàn 5 ngày sau, đến 5 ngày đến 1 tuần sau mình sẽ mình xách ra và mình chăm sóc bình thường. Thì cây lan nó đỉnh sinh trưởng của nó đó, nó vẫn phục hồi được và nó sẽ phát triển được. Như thế này á thì chỉ cần nó ra 3-4 cái lá nữa là nó sẽ phục hồi được và nó sẽ rất là đẹp nha cô chú anh chị và các bạn. Thì để không làm mất thời gian của mọi người thì hôm nay em cũng bắt đầu tưới phân cho nó. Thì em cũng nói luôn nha, cái phân bón này á em từ lúc trong 1 tháng 20 ngày, tức là 50 ngày vừa rồi em tưới 5 ngày em tưới 1 lần. Đây ạ, Cesol nửa mi, bao Ophix nửa mi kết hợp trong 1 lít nước. Cứ như vậy 5 ngày em tưới 1 lần. Và hôm nay em lại tiếp tục tưới cho nó. Vì là cây lan của em á, nó đang rất là, cái phân này thì mình tưới nó hơi đen đen nha cô chú anh chị. Tưới trước 7 giờ, trước khi tưới phân, tưới sơ qua nước, cho nước nó để cho khoảng 15 đến 20 phút đó. Thì mình sẽ bắt đầu tưới phân. Thì mục đích mình tưới sơ qua nước thì để cho những cái phần này nó mở ra thuộc dạng mà nó đang khô quá thì mình tưới vô, thì mình tưới nước sơ qua nước. Sau khi mình tưới phân thì cây lan nó sẽ hấp thu được lượng phân tốt nhất. Và mình phải tưới xả lại, vì là nhiều khi cái lượng muối, lượng phân là nó hay, trong phân là nó hay có thành phần là ví dụ như đạm cao thứ nó đọng lại ở trên những cái lá này mình tưới xả lại, phần còn lại nó sẽ tan ra hết và nó sẽ lấy được dinh dưỡng. Nó thêm một lần nữa thì cây lan nó sẽ không bị vàng lá, đốm lá do hiện tượng là phân nó đọng lại đó mọi người. Và cây nó vẫn phát triển rất là tốt ha. Mọi người thấy cái đỉnh sinh trưởng của nó rất là đẹp luôn, đúng không ạ? Nếu cô chú anh chị và các bạn coi video thấy hữu ích, có thể mang lại giá trị cuộc sống thì hãy cho em xin một like, một đăng ký kênh để đồng hành cùng em nha. Thì video của em đến đây là kết thúc. Và em xin chia sẻ lại, cứ 5 ngày em tưới 1 lần. Và mỗi loại thì nửa mi. Bây giờ cô chú anh chị và các bạn có thể tưới xem, 5 ngày tưới 1 lần là bao Ophix, 5 ngày sau tưới 20 cộng B1 nha. Như vậy thì cây lan nó sẽ phát triển phục hồi lại. Sau khi bộ rễ nó ra ổn định rồi á, thì định kỳ thì chỉ cần 10 ngày mình tưới 1 lần thôi. Đó, mọi người thấy đỉnh sinh trưởng của nó rất là tốt luôn, đúng không ạ? Nó đã rất là đẹp rồi, lá rất là bóng. Phân cá này nó sẽ tạo cho cái lá lan rất là bóng nha. Cảm ơn tất cả mọi người đã coi video.